Phía dưới vách đá xuất hiện một công trình kỳ quái, bên trong đó có một cô bé trông giống hệt Sejong đang gọi cô. Ngay khi Sejong sắp rơi xuống vách đá, mẹ của cô, Josie, đã kịp thời xuất hiện và kéo cô lại. Nhưng lúc này, Sejong đã trở nên miệng liên tục nhắc đến một địa danh, Salanhin. Để giải đáp những thắc mắc trong lòng, Josie đã giấu chồng mình và quyết định đưa con gái Sejong đến tìm hiểu về Salanhin. Khi dừng lại để đổ xăng, Josie tình cờ phát hiện ra những bức tranh hình. Tuy nhiên, Sejong lại hoàn toàn không nhớ mình đã vẽ những bức tranh đó. Chuyện này đã thu hút nữ cảnh sát. Khi Josie đang thanh toán tại siêu thị, cô hỏi nhân viên bán hàng tại sao không thể tìm thấy đường đến Salanhin trên bản đồ. Nhân viên này cho biết, nơi đó đã bị phong tỏa từ lâu. Ngay khi vừa ra khỏi siêu thị, Josie nhận được cuộc gọi từ chồng. Anh cũng đang tìm kiếm thông tin về Salanhin trên mạng. Kết quả cho thấy, từ thế kỷ 16 đến thế kỷ 18, nơi này từng là vùng đất của người da đỏ ở bang West Virginia, do dưới lòng đất có một mỏ than khổng lồ. Vì vậy, sau đó nơi này bị người da trắng cưỡng chiếm. Để tiện cho việc giam giữ những người da đỏ nổi dậy, họ đã xây dựng một nhà tù tại đây. Với sự phát triển của ngành khai thác mỏ, thị trấn Salanhin cũng ra đời. Tuy nhiên, khoảng 30 năm trước, một vụ cháy ngầm trong mỏ đã xảy ra, phá hủy hoàn toàn thị trấn. Đến nay, ngọn lửa ngầm vẫn chưa được dập tắt, khiến nơi này bị phong tỏa hoàn toàn. Nhưng Josie không nghe lọt tai những điều này, cô kiên quyết muốn đến đó. Cô vội vàng cúp điện thoại của chồng. Trên đường đi, cô đột nhiên nghe thấy tiếng còi xe cảnh sát từ phía sau. Không còn cách nào khác, Josie tính dừng xe để kiểm tra thì phát hiện biển báo Salanhin phía trước. Không do dự, cô đạp ga bỏ lại nữ cảnh sát phía sau. Hiện tượng kỳ lạ bắt đầu xuất hiện. Âm thanh từ hệ thống âm thanh trong xe đột ngột trở nên chói tai, khiến Sejong hoảng sợ thét lên. Josie cố gắng tắt đài nhưng không thể. Trong khi hai mẹ con đang bối rối, bất ngờ xuất hiện một cô bé đứng giữa đường và lao xuống một bậc thang. Khi Josie tỉnh lại, cô thấy tuyết đang rơi dày đặc dù đang mùa thu. Cô quay sang nhưng phát hiện Sejong ngồi ở ghế phụ đã biến mất. Hoảng loạn, cô nhanh chóng xuống xe tìm kiếm con gái. Lúc này, cô cũng nhận ra rằng không phải tuyết rơi, mà là tro bụi giống như tro núi lửa. Bảng chỉ dẫn phía trước chỉ ra rằng thị trấn Salanhin chỉ còn cách đó không xa. Không có thời gian suy nghĩ, Josie tiến thẳng về phía thị trấn để tìm con gái. Khi đến nơi, cô nhận ra rằng thị trấn còn kỳ dị hơn cả những gì cô tưởng tượng. Toàn bộ thị trấn bị bao phủ bởi lớp bụi xám, không có dấu hiệu của sự sống. Cô gọi tên con gái nhưng không nhận được hồi đáp nào. Josie đột nhiên thấy bóng dáng của Sejong phía trước và lập tức đuổi theo. Nhưng khi cô chạy đến một cầu thang, tiếng còi báo động phòng không của thị trấn vang lên, bầu trời ngay lập tức bị bóng tối nuốt chửng. Josie lúc này đã bước vào thế giới ngầm u ám, nơi đáng sợ nhất. Cô chỉ có thể dựa vào ánh sáng nhỏ từ chiếc bật lửa để tìm đường đi. Môi trường u ám và rùng rợn khiến Josie cảm thấy bất an. Cô phát hiện một túi đen có gì đó bên trong, nhìn kỹ thì là một xác chết đang phân hủy. Đúng lúc này, cô nghe thấy tiếng động từ phía sau. Cô quay lại vẫn thấy bóng dáng đó và lập tức đuổi theo. Tuy nhiên, không hiểu sao, cô lại vô tình đi vào ngõ cụt. Trong lúc cô vẫn chưa hoàn hồn, một sinh vật quái dị đang từ từ tiến đến từ phía sau. Ngay khi Josie bị những con quái vật bao vây, cô vội vàng tìm cách thoát ra, cố gắng lần mò theo những hàng rào sắt để tìm một lối thoát. Lúc này, những con quái vật đã xé rách áo khoác của cô. Trong tình thế nguy hiểm tột cùng, Josie may mắn tìm thấy và mở được một cánh cửa sắt. Thật không may, lũ quái vật đã ùa vào. Ngay khi cô nghĩ rằng mình sẽ không thể thoát khỏi, một điều kỳ diệu đã xảy ra. Những con quái vật bất ngờ bốc cháy và biến mất không một dấu vết. Josie vì quá sợ hãi mà ngất lịm đi. Khi tỉnh lại, cô thấy mình đã trở lại trên đất với màn sương mờ ảo quen thuộc. Cô chạy vội về con đường đã đi qua để tìm con gái và phát hiện ra nó đã biến thành một vực thẳm. Giọng một người phụ nữ vang lên từ phía sau. Josie vội vàng kể về việc con gái mình bị mất tích. Nhưng điều kỳ lạ là người phụ nữ này cũng nói rằng bà đang tìm con gái của mình. Nhưng khi người phụ nữ nhìn thấy bức ảnh, bà ta ngay lập tức trở nên kích động. Josie đẩy người phụ nữ ra và bỏ chạy trở lại vào thị trấn để tìm thêm manh mối. Khi đi ngang qua xe của mình, cô phát hiện bức tranh Sejong vẽ về ngôi trường trong thị trấn. Cô định lái xe tới đó nhưng xe lại không thể khởi động được. Bất lực, Josie cố gắng liên lạc với chồng nhưng không thể kết nối, chỉ có thể để lại tin nhắn. Ngay lúc này, nữ cảnh sát bất ngờ xuất hiện, chuẩn bị đưa cô về đồn. Họ đi qua chiếc xe máy bị đổ của nữ cảnh sát, nhưng họ cũng phát hiện con đường phía trước đã biến thành vực thẳm. Trong khi đó, chồng của Josie, sau khi nhận được tin nhắn, cũng lái xe đến lối vào của Salanhin nhưng thấy rằng nơi này đã bị phong tỏa. Cảnh sát đã tìm thấy chiếc xe của Josie không xa đó, nhưng bên trong không có gì. Dưới áp lực từ người chồng, viên cảnh sát trưởng đồng ý đưa anh đến thị trấn để kiểm tra. Ở phía bên kia, Josie và nữ cảnh sát đành phải quay lại. Lúc này, nữ cảnh sát phát hiện có một bóng người không xa và định tiến lại để xin sự giúp đỡ. Đột nhiên, điện thoại của Josie phát ra tiếng ồn chói tai quen thuộc. Khi ngẩng đầu lên, họ thấy một cảnh tượng kinh hoàng, một con quái vật dị dạng đang tiến về phía họ. Nữ cảnh sát rút súng cảnh báo, vật phun ra dòng chất lỏng axit, suýt chút nữa đã khiến nữ cảnh sát bị thương. Không lâu sau, cô dựa vào các biển chỉ dẫn trong thị trấn và tìm thấy vị trí của ngôi trường. Đồng thời, chồng của Josie và viên cảnh sát trưởng cũng đã đến được thị trấn, nhưng không có màn sương mù như Josie đã nói. Mặc dù nơi này mang không khí u ám và chết chóc, nhưng đây rõ ràng không phải là cùng một không gian. Trong cuộc trò chuyện với cảnh sát trưởng,
Người đàn ông này tiết lộ rằng ông đã sống ở đây từ nhỏ và là người sống sót duy nhất trong vụ hỏa hoạn năm đó. Khi Josie đến trường học, cô nghe thấy tiếng động và nghĩ rằng đó là con gái mình. Cô liên tục gọi tên con và cảm nhận được sự hiện diện của con. Josie vội vàng chạy vào một lớp học để trốn. Và ngay sau đó, cô lại nghe thấy tiếng con gái mình vang lên. Cô liền đuổi theo tiếng gọi đó, nhưng khi đến nhà vệ sinh, hình bóng của con gái lại biến mất lần nữa. Từ một gian phòng bên cạnh, Josie nghe thấy tiếng khóc của một đứa trẻ. Nghĩ rằng đó là con gái mình, Josie mở cửa và thấy một thi thể. Sau khi bình tĩnh lại, Josie nhận thấy trên tường có một biểu tượng đen chỉ về phía miệng. Để tìm lại con gái, cô cố gắng thò tay vào miệng kiếm manh mối. Nhưng khi mở cửa, cô lại đối mặt với một nhóm người lạ mặt đeo mặt nạ. Họ cũng phát hiện ra Josie. Hoảng loạn, Josie dựa vào cánh cửa, cầm chặt chiếc dây chuyền có ảnh của con gái và cầu nguyện. Những người lạ mặt liên tục dùng lực đẩy cửa để vào. Đột nhiên, một con chim nhỏ trong lồng kêu lên, khiến những người lạ mặt dừng lại, cầm lấy lồng chim và bỏ chạy. Josie vẫn không biết rằng mình sắp rơi vào thế giới đen tối một lần nữa. Khi tiếng còi báo động vang lên, mọi thứ xung quanh cô bắt đầu bị bóng tối nuốt chửng. Khi Josie bật đèn tin lên, cô thấy những bức tường xung quanh mình đang bị ăn mòn một cách nhanh chóng. Điều kinh hoàng nhất là thi thể bị dây kẽm trói buộc lúc này bất ngờ sống lại. Khi tay nó chạm vào tường, những dây leo kỳ lạ bắt đầu lan về phía Josie. Trong tích tắc, những con bọ từ mặt đất hoạt tràn lên. Josie nhanh chóng chạy trốn, và trên đường đi, cô gặp lại 3 người lạ mặt, lúc này đang bị những con bọ tấn công. Quá sợ hãi, Josie chạy khắp nơi để tìm lối thoát, không hề nhận ra rằng ở gần đó, một kẻ lạ mặt đang điên cuồng vẽ tranh. Và ngay sau đó, cảnh kinh điển xuất hiện một cách đầy uy lực. Một con quái vật đầu sắt hình tam giác đang tiến về phía Josie. Trong khi đó, chồng Josie và cảnh sát trưởng cũng đến trường học. Dù họ đang ở hai không gian khác nhau, nhưng khi đi ngang qua nhau, người chồng dường như cảm nhận được điều gì đó. Cảnh sát trưởng cho rằng người đàn ông có thể đã bị ảo giác do quá lo lắng về việc tìm kiếm vợ. Josie đành nằm úp mặt xuống đất khóc lóc tuyệt vọng khi bầy côn trùng ăn thịt đang tiến gần. Đột nhiên, một tia sáng mạnh mẽ chiếu đến, kéo cô vào trong một căn phòng. Hóa ra là nữ cảnh sát đã đến kịp thời. Nữ cảnh sát dùng hết sức đẩy cửa lại và ra hiệu cho Josie lấy cây sắt phía sau để chặn cửa. Cả hai nghĩ rằng họ đã an toàn, nhưng chỉ vài giây sau, từ bên ngoài, tiếng kim loại cọ sát vang lên. Trước khi họ kịp phản ứng, một thanh kiếm khổng lồ đâm xuyên qua cửa. Trong tích tắc, cánh cửa sắt bị cắt thủng và những con côn trùng đáng sợ ùa vào. Con quái vật đầu sắt hình tam giác cũng vươn tay định giật lấy thanh sắt mắc kẹt trên cửa. Trong tình thế nguy cấp, nữ cảnh sát nổ súng giúp họ tạm thời thoát nạn. May mắn thay, khi thời gian chuyển đổi giữa hai thế giới kết thúc, mọi thứ xung quanh trở lại như cũ. Josie lấy ra tấm phù mà cô tìm thấy trong miệng xác chết, trên đó ghi tên một khách sạn. Hai người quyết định rời khỏi nơi này trước khi thế giới đen tối lại trở về. Nhanh chóng, họ đến được khách sạn của thị trấn và gặp hai người khác. Một người phụ nữ điên họ từng gặp ở vách đá và một cư dân của thị trấn tên Anne. Theo lời Anne, trong thị trấn vẫn còn những người khác. Họ sẽ ra ngoài tìm kiếm lương thực mỗi khi bóng tối biến mất. Lúc này, nữ cảnh sát tìm thấy bức tranh vẽ của bé gái trong ngăn tủ số 111. Theo manh mối này, họ đến phòng 111 và qua một khe hở trên tường, họ bước vào một căn phòng khác. Josie tìm thấy một cô bé, nhưng cô ngay lập tức nhận ra đó không phải là con gái mình, mà là con gái của người phụ nữ điên kia. Josie hỏi cô bé về tung tích của con mình, nhưng ngay sau đó, cô bé dang rộng đôi tay, rồi biến mất, để lại vô số con chim bay lên trời. Anne hoảng hốt kêu lên, bảo hai người rời đi vì thế giới đen tối đang đến gần. Khi tiếng còi báo động vang lên, Anne dẫn họ đến một nhà thờ để tránh quái vật. Josie bất ngờ dừng lại khi thấy biểu tượng trên nhà thờ giống hệt với bức tranh của con gái mình. Nữ cảnh sát cũng nhận ra một đám đông đang chạy từ trong màn sương mù về phía nhà thờ và họ quyết định chạy theo. Bất ngờ, người phụ nữ điên kéo nữ cảnh sát lại và cảnh báo rằng đừng tin những người này, họ sẽ giết chết hai người. Nhưng chưa kịp nói thêm, Anne đã dùng đá ném trúng đầu người phụ nữ điên. Josie vội vàng đỡ người phụ nữ đang ngã xuống và hỏi tại sao con gái bà lại giống hệt con gái của mình. Bóng tối lại bao trùm, hai người không còn cách nào khác phải lánh nạn trong nhà thờ. Trong khi đó, người phụ nữ điên giơ tay về phía Anne với ánh mắt đầy đe dọa. Ngay giây tiếp theo, tên quái vật đầu sắt tam giác đã đến. Trước mặt Josie và nữ cảnh sát, may mắn thay, nữ cảnh sát thông minh đã kéo Josie nhanh chóng trốn vào nhà thờ, thoát khỏi cái chết trong gang tấc. Vào đến nhà thờ, họ lại bị dân địa phương tấn công. Họ buộc tội cả hai là phù thủy và cố gắng đuổi họ ra khỏi đây. May thay, nữ cảnh sát bắn chỉ thiên cảnh cáo và khiến đám đông hỗn loạn tạm lắng xuống. Lúc này, một người phụ nữ từ từ bước vào đám đông. Người đó chính là giáo chủ Bella. Sự xuất hiện của cô ấy đã kịp thời chấm dứt cuộc tranh cãi. Bella dẫn các tín đồ quỳ xuống và bắt đầu cầu nguyện. Tất cả mọi người trong nhà thờ cũng bắt chước làm theo, cùng nhau cầu nguyện. Ngay sau đó, một tia sáng chiếu rọi vào giữa nhà thờ, xua tan mọi bóng tối. Trong khi đó, ở thế giới thực, chồng của Josie lẻn vào phòng hồ sơ và tìm thấy tài liệu về Silent Hill. Tài liệu ghi chép chi tiết về nguyên nhân vụ cháy xảy ra ở thị trấn này. Trong hồ sơ còn kèm một bức ảnh. Cô bé trong bức ảnh trông giống hệt với con gái nuôi của họ, Sejong. Anh lập tức đến tu viện và tìm gặp nữ tu từng tìm thấy Sejong, nhưng nữ tu dường như đang cố ý che giấu điều gì đó. Khi hai bên đang căng thẳng, cảnh sát trưởng xuất hiện.
Cảnh sát trưởng nói với anh rằng cô bé trong bức ảnh tên là Alexu đã chết trong vụ cháy nhiều năm trước. Cô bé không phải vì bị thiêu mà do bị một nhóm giáo phái tà ác tra tấn đến chết. Ở một diễn biến khác, Josie tìm kiếm sự giúp đỡ từ Bella để tìm con gái, nhưng Bella nói rằng chỉ có quỷ dữ mới biết tung tích của cô bé. Để tìm lại con, Josie buộc phải đối mặt với con quỷ đang ở địa ngục. Nữ cảnh sát đã cố gắng ngăn cản Josie nhưng cô vẫn quyết đi tìm con. Sau đó, các tín đồ mặc đồ bảo hộ và đưa họ đến một bệnh viện. Bella nói với Josie rằng con quỷ ở dưới tầng hầm số 151 của bệnh viện này. Nhưng khi Bella vô tình nhìn thấy ảnh của Sir John, Bella ra lệnh cho các tín đồ bắt giữ Josie. May mắn thay, nữ cảnh sát đã dũng cảm đứng ra giúp Josie thành công bước vào thang máy. Thang máy nhanh chóng hạ xuống, hướng về sâu thẳm địa ngục. Nhưng nữ cảnh sát bị áp đảo bởi đám đông và ngã gục xuống đất. Khi cửa thang máy từ từ mở ra, Josie dựa vào bản đồ trong đầu để bắt đầu tìm kiếm phòng 151. Nhưng khi đi qua hành lang cuối cùng, cô bị một nhóm y tá sát sống đáng sợ chặn đường. Chưa kịp nhìn rõ mặt họ, nhóm y tá này đã cầm ống thép từ từ tiến tới. Lúc này, Josie nhận ra những quái vật này dường như phản ứng đặc biệt với nguồn sáng. Cô nhanh chóng tắt đèn tin, ngay lập tức đám quái vật ngừng di chuyển. Josie cẩn thận đi ngang qua họ, sau đó đặt đèn pin xuống đất để thu hút sự chú ý của quái vật. Khi cánh cửa phòng 151 mở ra, một luồng sáng trắng chói lòa lóe lên và Josie bước vào ký ức của Alexu. Tại đây, Josie biết được sự thật về mọi chuyện. 30 năm trước, Alexu thường xuyên bị bạn bè bắt nạt. Vì mồ côi cha từ nhỏ, bạn bè gọi cô là con của quỷ, là phù thủy độc ác. Không chịu nổi những lời lăng mạ, Alexu trốn vào nhà vệ sinh và gặp phải một gã lao công biến thái. Mẹ của Alexu, Danin, bất lực trước việc con gái bị xâm hại và đành phải chịu đựng trong im lặng. Lúc này, chị gái của bà, Bella, nói với bà rằng có một cách để thanh tẩy linh hồn của Alexu. Vì không biết gì, Danin đã giao con gái mình cho Bella. Bella tập hợp tất cả tín đồ và trói Alexu lên giàn hỏa thiêu, chuẩn bị thiêu sống cô. Nhưng trong lúc nghi lễ đang diễn ra, nhiệt độ cao đã làm đứt dây sắt, khiến lò thiêu bị đổ, sắt nóng chảy tràn xuống đất và kích cháy hầm mỏ dưới lòng đất. Mọi người hoảng loạn chạy trốn, chỉ có một cảnh sát dũng cảm lao vào cứu Alexu đang thoi thóp. Cô bé được nhanh chóng đưa đến bệnh viện cấp cứu, nhưng những vết bỏng nặng đã biến nỗi sợ hãi và đau khổ của Alexu thành lòng hận thù. Từ khoảnh khắc đó, Alexu thề sẽ khiến tất cả những kẻ từng hại mình phải chịu sự tra tấn đau đớn hơn. Theo thời gian, một Alexu tà ác đã ra đời. Với nửa sức mạnh của quỷ, Alexu đã chia Silent Hill thành hai thế giới song song. Những người sống sót sau vụ hỏa hoạn bị giam cầm trong thế giới u ám xám xịt đó. Ở đây, con người sẽ không già đi mà phải chịu sự tra tấn vĩnh viễn. Điều này giải thích tại sao suốt 30 năm trôi qua, Bella và những tín đồ của cô ta vẫn không hề thay đổi. Khi câu chuyện kết thúc, ánh sáng chói lòa dần dần tan biến. Trong phòng 151 có một chiếc giường bệnh, bên cạnh là một y tá mặc đồ đỏ và người đang nằm trên giường chính là Alexu thật sự. Alexu tà ác nói với Josie rằng ở đây sẽ không ai làm hại cô và tiết lộ bí mật về thân thế của Sir John. Thì ra, vì Bella và các tín đồ lợi dụng sự che chở của nhà thờ để ngăn Alexu xâm nhập, nên Alexu đã tạo ra Sir John như một hiện thân của sự tốt lành. Năm 1995, Alexu gửi Sir John đến cô nhi viện trong thế giới thực và được Josie nhận nuôi. Khi thời gian chín muồi, Alexu đã dẫn dắt Josie vào Silent Hill nhằm giúp cô hoàn thành cuộc báo thù cuối cùng. Josie không muốn giúp, nhưng hiện tại nữ cảnh sát và Sir John đã bị Bella khống chế và sắp bị thiêu sống. Josie ngay lập tức đồng ý. Alexu ôm chặt lấy Josie và ngay giây tiếp theo, một sự biến đổi khủng khiếp xảy ra. Trong khi đó, tại nhà thờ, Bella ra lệnh giết nữ cảnh sát trước vì đã nói quá nhiều. Bella lớn tiếng tuyên bố với mọi người rằng nữ cảnh sát và Sir John đều là phù thủy. Chỉ cần khi Josie đến được nhà thờ thì nữ cảnh sát đã bị thiêu cháy. Josie đứng trước mặt mọi người và công khai sự thật. 30 năm trước, để có được sức mạnh của quỷ Satan, Bella và tín đồ đã bắt người dân và thiêu sống những người bị cho là phù thủy để tiến hóa thị trấn. Nhưng quỷ Satan cần một cơ thể con người làm vật chủ, và Alexu đã trở thành vật hiến tế đó. Tuy nhiên, do nghi lễ không thành công hoàn toàn, Alexu chỉ nhận được một phần sức mạnh của Sherman. Khi bị vạch trần, Bella tức giận lập tức rút một con dao găm, đâm thẳng vào tim Josie. Máu đen từ từ chảy ra và đã hòa vào mặt đất của nhà thờ. Lúc này, nhà thờ bắt đầu bị ăn mòn. Khi máu đen chảy hết, vết thương của Josie kỳ diệu lành lại. Hóa ra Alexu đã không lừa dối Josie. Sau đó, chiếc giường bệnh của Alexu từ từ xuất hiện, được bao quanh bởi vô số lưới thép. Cuộc báo thù của Alexu cũng sắp bắt đầu. Tất cả mọi người sợ hãi trước cảnh tượng kinh hoàng này và bỏ chạy tán loạn. Bella ngồi xổm dưới đất, van xin tha thứ, nhưng Alexu không có ý định tha cho cô. Vô số sợi thép nhanh chóng cuốn lấy Bella và trong khoảnh khắc, cơ thể cô bị thép siết chặt trở thành nô lệ của chúng. Nhưng tín đồ ngu muội cuối cùng cũng không ai thoát khỏi số phận thê thảm. Alexu vui mừng nhìn mọi thứ trước mặt, hân hoan nhảy múa trong cơn mưa máu. Josie nhân cơ hội này cứu con gái ra. Chỉ trong chớp mắt, nhà thờ vốn đầy tiếng la hét vừa rồi đã trở lại như cũ và mọi người cũng biến mất. Chỉ còn lại một người phụ nữ điên dại, người không hề làm hại ai. Sau đó, Josie đưa con gái trở về xe. Chiếc xe vốn không khởi động được giờ lại hoạt động bình thường. Thấy mọi thứ đã trở lại bình thường, Josie gọi điện cho chồng, nhưng anh chỉ nhận được hộp thư thoại. Con đường bị cắt cũng đã trở lại như trước. Chẳng mấy chốc,
Josie đã về đến nhà, nhưng kỳ lạ là ngôi nhà vẫn bao phủ trong màn sương trắng mịt mù. Thấy vậy, Josie biết có chuyện chẳng lành và ngã quỵ xuống ghế sofa. Ở thế giới thực, chồng của Josie cảm nhận được sự hiện diện của vợ, nhưng dù thế nào anh cũng không thể nhìn thấy họ. Cuối phim, Seo Joon nở một nụ cười khó hiểu. Hẹn gặp lại các bạn lần sau ở Silent Hill phần 2.